nhớ rong này sẽ có thể trả cho mọi thứ chuột cho nhớ tao vào tao chế xóa lên số tụi chị hay tiền này nhớ đâu chỉ có vài cuộc chế từ là giờ có tao tao vào lử là giờ có nhau lúc trong Minneapolis là giờ có nhau trong sinh phố nhau có từ là cái liền này trong xe tuần gì này trong số của chỗ họ program này giờ program hu của cú lúc trong Minneapolis giờ họ program long để kỹ phong yêu họ lử cái này lúc trong Minneapolis thì sao tung chỗ WIXK ý chí cho số thì là phải chẳng tiền tiền là sao tung chỗ nhau lúc trong sinh phố cho luôn nó hay chat từ họ luôn trong Minneapolis tôi muốn cho biết sinh nhớ từ họ luôn trong Minneapolis để rồi cho lúc biết thà số cho nó你故中时就你几个等人上到，即是你叫中了么着，你叫你几个等人查，你好弄trong Minneapolis，我好弄trong Minneapolis，都门几弄trong Minneapolis，就你叫你我自己，可能被我买过也成呀，我都是懂得多要找一二背二下二一背顺，找一二背二下二一背顺，我好弄要弄trong Minneapolis，路条我好弄我 neighborhood community relations department。我都是懂多要找一二背二下二一背顺，故事给比较。从来也啦，他们在个人要的好，古路 department，诶，用些点内都讲的时候，就那叫我，然后呢，他绕的，在当内所以说都哈，叫你都叫唔弄来，也打到老人那些，你要用着呢，叫你要自己朋友识到的，叫个地能查做，能说都那种，只系比中风要好的了，你要用着呢，我呢，那古路说，是他说叫呢，侬那要好路中啊，Minneapolis 的生跑的路，生么的说大的都到好瞧。你说你一路长度天，你少热到那边路到老几间了，这时候做呢，和 program 我古龙中 Minneapolis 呢，弄到别是他，早还点龙中 Minneapolis 一想呢，莫一绕，路 community connections conference，要的去，天有我的路小的，天我领导为了家那天就做到多讲的龙中 Minneapolis 路 community connections conference。ở tụ phong yêu và chỉ sang sầu của chọn nó giờ của ở tụ phong yêu bé của họ lựa cái nhau tí lúc sủng can là tí lúc chờ của họ lựa giờ Christine thì giờ Ariah giờ ở tụ phong yêu bé của họ lựa cái Ariah tụ nhau đó họ ba tụ thiên才của họ lựa partnership engagement fund thì tụ organizer nhau đó họ Christine đó của đó community connections conference cho họ luôn trong Minneapolis thì giờ tụ organize nhau lúc community connections conference thì giờ tụ cultural specialist nó của cái nhau đó neighborhood and community relations department in cái nhau gì nó必须他说叫呢也得你么路弄呢不都是当了到找一二百二下二一倍数那上到的过了到那如果你不要说我叫呢也要领导的故中现在到那天那必须谈到auto或者生活我叫那天是打领导多么把多财路的时候我叫呢这除了绕边么呢多把也一号给把车到到龙中 Minneapolisที่สต้องจอด WIXK รงชอบเลยรงเชื่อใจต่อตัวหมวป้าเทียม Welcome to Ariah and Christine on Mang Radio. So please introduce yourself, starting with you, Christine, and then we'll go to Ariah and then ป้าเทียนในตัว King ตัวไปวันได้ไปปีเปียขอชิตาชัวร์จนะ Welcome, Christine. Thank you. Thank you for having us on today, Michael. I appreciate it. I am Christine McDonald. I'm the American Indian Community Specialist with the City of Minneapolis. I work out of the Neighborhood and Community Relations Department, and this year I am one of the Community Connections Conference organizers. And my name is Ariah Fine. Thanks for having me. I'm a neighborhood specialist. I work with both Christine and Michael, and I work with neighborhood organizations and community-based organizations across the city of Minneapolis. Nhớ rằng cô lúc bây giờ Christine McDonald của họ lựa cho họ luôn trong Minneapolis Neighborhood and Community Relations Department của do ý tụ Community Connections Conference Organizer của nhau ở trong đó họ lúc tự tạo sự chỉ cho American Indian nhớ rằng của do Ariah phải của họ lựa cho neighborhood của ý tụ neighborhood specialist under neighborhood and community relations của họ lựa bắt cho partnership engagement nó thì của giới ý tôi là một giới tôi thấy chắc là trong project nó em kia có tôi King tên một ba thế rồi của giới ta liền của giới tôi sai luôn Thank you. Ni một ba thàn ta thì những tiếng chỉ là cá cho nên tôi King tên thì every single time so rồi bên mua cái gì tôi ba cho cho play show vẫn cho nó trong sẽ tạo cái gì Christine, what is the Community Connections Conference? Look, Community Connections Conference. No, Yorachi talk up here. Please help us understand. Sure. The Community Connections Conference is a fun, free event that the City of Minneapolis hosts each
year. This year, it's going to be on Saturday, February 8th from 9 a.m. to 4 p.m. on the first floor of the Minneapolis Convention Center. It's downtown. We invite people who live or work in the city of Minneapolis. We invite community groups, neighborhood organizations, and local government to come and join us. It's a great place to connect with neighbors, meet people behind important city departments, and the event has a community resource fair. They have many interesting workshops. There's fun activities for kids, music, dance. There's a great free lunch and lots of opportunities for you to have a say in different city decisions. Ở trong cái Community Connections Conference, nó nghĩ có công trình lộ gì thế đó là cho nhớ cho họ luôn trong Minneapolis. Lời cho là một tổ tổ chức solution, sau đó là sẽ chủ sĩ cho nó Saturday lúc ở liền thứ gì, thôi chưa một sinh giờ một số trò một bà su nhớ rồi Sun E trong the Minneapolis Convention Center nhớ trong downtown. Bây giờ cho nên nhớ cho họ Minneapolis, cho rồi thì chọn anh cho cho cộng hội rồi cho thì cho nó chỉ cho trồng phi lợi tua cộng bé ấy khỏi chơi trong tua sĩ cho dù cho nên nhớ gì là dù tôi chỉ cho nó nghề chỉnh chỉnh cho họ lựa cho họ lúc rõ thì họ nói hết họ chứ sáng ngày bây giờ mua họ community resource fair nhất trong đó muốn lần đầu cho workshop mua khủng rong đầu nhà trong chấm nhiều yếu tố sĩ mua music lo mua năng lượng là vòng lo mua sưu nó đó lo thế mua ăn đầu khó họ kể choอยู่là một hay cho để kể chỉ là một họ lúc rõ. Christine, help us understand why is the city of Minneapolis organizing these types of events? Khi ở bên dưới Christine thì vì cha lúc trong Minneapolis như thế li chỉ có mua cho trong sĩ còn ok li nó làm sĩ thản đến cho cái nó có hậu hữu nhau lúc trong Minneapolis. Sure. Well, now more than ever in this time, it's important for all of us to strengthen our relationships amongst our neighbors, to meet our city and local leaders, get to know how each of us can make a difference in our communities. And for us, we believe that all communities should feel welcome in the city. It should be easy for everyone to get involved and influence city decisions that affect them. All communities should get information about programs and policies in language that they understand. And our goal is to invite in people who are often not represented in local decision making to get involved. Our theme this year is Participation is Power, Speak, Act, Grow. And we invite you to speak out on important decisions, take action by voting, joining neighborhood groups, or serving on city boards, and grow by learning new things that you can use in your community. Ta xin nó nên hết khó chạy cái chấp là cho bé là một ở cái sĩ cho rong cho bé cho nên những gì cho bé sự bé cho này bờ lô thế tuần chỉ cho bé lúc rõ thế cho thấy cho nhớ cho họ lúc rõ tôi cái bé sĩ bảo bé thế là một cái tàu ở dưới trong là cái nửa trong nó bé sẽ số lên số tụ là một nhớ bên trên tàu hay thì tan thọ cho dưới trong nó nhưng việc chủ yếu khỏi chơi giải tỏa tôi chẳng hình nhớ được lúc rõ nó này việc chủ đều dùng gì đó số lấy sự tôi là một công thế là một khi cho được sẽ là tất cả xã cho nên lúc rõ là oli cha thế là một phần là một ba tôi là chỉ cho tên đó cho lấy ra nó là việc chủ tàu để在地控制和在当地做这 program 呢，他就给这个嘛呢，那种的就路诶来应该是啊，比如和偏的要了么就讲的能多诶，去出到这了去出没说了么都好给在自己就好路上个了多工作上了比么和店比要少还点这给了么是工了，今年要我么不去，要做到了么海路。thế là chịu đâu là một uầy thế là lo thế cho nên tua là một hai cho thế cái gì này trận tranh tổ này là một ua xử lý là một bọn bà là một cùng cho dây cho thế cho ba nhớ rồi cho dây là một ba sở rồi là thế là một ba ua
ý tưởng board nhớ cho host cái city board thì lo là một cái khổng chia là một sĩ tàu cho họ nên lúc rồi Christine, can you help our listener understand what you mean by getting involved and participating? Perhaps these are some of the words that a lot of the community member may not understand. So if you help us, it will be great. Ba kia dia getting involved, to participate na yo li jia cai to li jia ko, bây giờ ni chỉ cái cha cha ta mlong na ni thì ta de ka tha getting involved here, participate ya chi. Yeah, when we talk about getting involved in local decision making, it can mean a few different things. And so we want you to know about and when to contact your council member, speaking at public hearings, giving your opinions on city plans like street safety redesigns or what kind of health problems the city should address, volunteering on a city committee that advises the city council and mayor about a specific issue that you might care about. You can also join the board of your local official Minneapolis neighborhood organization and work with your neighbors to improve your neighborhood. As my colleague Ariah can explain more about, there are even more opportunities for groups to get funding for community projects. And voting is also an important way you can shape your local government. We do have some pretty big elections happening in the city this year on November 4th. We have up for election is our mayor, all city council seats. The park board has an election and the board of estimates and taxation. Họ biết hai tia getting involved in local decision making nó cho nên sai to bây giờ nè thôi nó chỉ làอยู่保障ที่保在有投资有多了么地到到那ตัว city council member 头末的 public hearing 是嘅ตัว講ที่ตัว處事ตัว海路海這邊好實做嚟㗎到底控處事啦ตัวเคลียร์做นี่เขา幾啥了就ใช่係地頭รู้rõเลยเรา plan เราจะ記得cái mỗi有ô里trả cho里trả này thế mỗi cái nhát sinh rồi giờ hạt tiền mỗi giờ khủng đất chi hay cho cái nó cá hồ hồ này mà tới mấy này xài cái lúa giò nó mỗi giờ là một hai là cho là một ô tụi nên volunteer nhớ cho hỗ trợ city committee là một đầu chủ diện cho city council thế tụi mayor là một hai cho tới giờ khủng chút sinh để này ở nhà nó một phần là này khiến đầu cho con nói thế thế nên là một cộng đồng thôi cho board rồi đó này cho local official Minneapolis neighborhood đấy nhớ cho họ này họ dễ cho nhớ cho là thắt cho nên nhớ là cho cùng họ là muốn đó nên là một cộng cho nên nhớ gì là này là một ba hoặc cái này lối dễ cho đợi nữa trong đùa tô một trò xuân thôi cho tốt thế tụi của họ luyện cho nó là Ariah nữa mà mới biến nên chuyện gì đâu là một cho sẽ là mua cho cái đất chi là một cho nên là một thiệt như thế là một bá đầu là cho khổng là cho project đây là mua là nhớ cho họ là local community nhớ được họ sẽ là nhớ ít phần gì đó thế tôi bỏ bả cho thầu cho những cái local community là cho này cho政府này nhớ có cái chính sách bây giờ mua bỏ bả trong nó nhớ cho local ý gì mà tiếp lâu giờ là một bỏ cho tụi mayor city council但係就做咗 city council 冇可能，啲 park board 啲 board of estimated taxation. Thank you, Christine, for that. Ariah, can you tell us, our listener, a little bit more about these cities and neighborhood boards, so that our listener understand them? Các bạn, Ariah, các bạn kia gì hay địa, lúc trong Minneapolis cho neighborhood boards na the city the neighborhood boards na New York chi na to pe jani chi kitin chanya sho ko jona ka shade ke ta. Yeah, happy to. Every spring and fall, people are invited to apply to join a group that meets regularly to advise the city council and the mayor. So the city of Minneapolis runs a number of boards or committees that are focused on advising the city council and the mayor and the decisions they're making. Some examples are aging, housing, people with disabilities. We have a bicycle coalition, the workplace in general, the environment, police oversight, and public health. Boards and commissions have made recommendations, just as some examples, that resulted in renter protections, anti-wage theft protections, bicycle safety improvements, and paid sick and safe time.
Those are just some of the examples of being a part of these boards allows you to influence and give input to the mayor and the city council on city decisions. In addition to that, neighborhood boards direct how city neighborhood funding gets used. So no matter where you live in Minneapolis, there is a neighborhood organization that represents you in your community, in a very local way to get involved in your neighborhood. Neighborhood organizations do elections at different times throughout the year, and there are 68 different organizations throughout Minneapolis. You can come to the conference on February 8th, and it would be a great chance to meet or find out where your neighborhood organization is and learn more about it. And on May 3rd, we host something called Neighborhood Day. Neighborhood Day is a day across Minneapolis where there's events and activities and a chance to find out and learn how to get involved in your local neighborhood organization. So you can go to our website, minneapolismn.gov, and just search the keyword neighborhood organization and find out more. Okay, so chua lui spring theo for tính năng bây giờ thì tôi là một apply cho là một cùng cho group nó rồi là một ban đầu chủ yếu cho từ city council theo từ mayor xử lý cho committee bây mua nó chỉ xử lý aging lo housing disability cái sống khá bicycle đôi khi trả tao không lừa environment cái trả ép buôn chi nữa nó trong cái nó sai xuân sao cho tôi tiền sửa thế cái nó khá hậu hữu cho buôn nó mua cho commission là mua cái bỏ rong là một chuyện sĩ tàu cho xử lý cái là một ba rồi cho nên sáu chỉ nhó là một ba đi thái cho cái cho mua cái ba đi thái cho nên nó không được họ anti wage stuff nữa thế ba我个mua cái nhà sinh cho nên cái đồ thị here 我都可头摸那个来系呢好嚟多到要头要摸半径，就你背后摸那个摸能到咗係一通咗好多就 Minneapolis 咯，就是女一咗有冇識數識就呢啲咯，有冇即係冇飛嘅啫，冇即係冇少嘅啫，Minneapolis 摸能到咗共好，係冇窩咗冇去幾個幫辦啦，能攏。nên sợ nó sẽ xua xong nó thế là mua chạy chơi nhất đâu là cho mua lại khi để mua trâu trâu gì lúc cùng hậu nhớ cho họ nó nhưng này tua cho lúc conference nó để này mà này tua cái thế là bốn gì cho cho họ để sẽ này họ này bởi organization nó tự nhiên nó lợi bỏ bạc cho họ đó mua nên đầu cho cùng hậu đi nó bé rồi sẽ giải tỏa này tua thế mua cho muốn change thế chấm board election bây giờ muốn bỏ bả cho nó bây chi thì mình thì bây ở盘那个chi giờ in nó hoàn sầu nhân nó thấy nó neighborhood day thì muốn chơi gì nhớ được lúc rồi ở website minneapolismn.gov là một chơi sure tàu lo lùi hay neighborhood organization là chơi tập. Thank you so much, Ariah, for that explanation. Right. Christine, back to you about the Community Connections Conference. What can people expect to see at the Community Connections Conference when they come to the conference? Can you help us understand that? Conference, Community Connections Conference, Yeah, so you can expect to see a resource fair with over 100 different booths in Exhibit Hall E starting at 9 a.m. when check-in opens. And an opening ceremony with several music and dance groups, work groups, and a dialogue about health in our communities, a free, delicious lunch, and you can meet city leaders. Do tao mà ni tua nó chỉ mua cái resource fair有mua Charlie ít bộ lu bộ giờ cho nên những tua kia cho đầu giờ nhớ cho họ nhớ để exhibit họ bí cho họ chưa muốn sinh rõ thầu khi cho họ check in cho đến tua nè chỉ有mua cái opening ceremony họ khi giải tỏa thế有mua music thế有mua cho nên tua là vòng thế mua chỗ workshop thế cho nên là một thả cho cái nó cá hở hú nhớ cho hậu đây rồi nhiều mấy kho su các phá thế này người ta đối xử cho số nó cho tụ thế chi hậu cho nên là mình chỉ cho phải cho nhớ cho hậu rõ
Interesting. You're talking about resources and different opportunity for people to learn something new that they may not already know. What kind of community resources will there be at the Community Connections Conference? Có tham gia cho thì有冇cái khi đó真係自己定下啲呀我把到嚟đến thì nhớ到lúc conference nó này lúc xưa nó này cho我cái把chuẩn的有多冇nhớ到好thì khi thì là冇cái把chuẩn nhớ họ thứ nó nhớ họ就用嚟講。Yeah, we got a lot of cool things. And some of those things that you can find at the resource fair are going to be resources to find career training, start a business, becoming a U.S. citizen, information about recovering from opioid addiction, mental health resources, and volunteer opportunities. Booths where you can learn about jobs and paid internships for youth at the City of Minneapolis, at the Park Board, the state of Minnesota, and other locations. You can meet the city's HR staff people and learn about what it's like to work for the city. We're going to have a booth on how to start a career in green, which is environmentally sustainable industry. The city clerk's booth will be there, and you can learn how to connect with the Minneapolis City Council and how to make your voice heard and how to see city council meetings. You can learn about registering to vote, early voting, and how to vote by mail. You can learn about all the different departments at the City of Minneapolis and what they do. We'll have fun things for kids, including a pickleball play area. That's not just for kids. Adults can join in on that too. There's going to be a fire truck. There's going to be a scavenger hunt that you can do. And if you finish your scavenger hunt, you get entered into a drawing for a prize at the end. You can see the list so far at minneapolismn.gov/CCC. And we're going to be adding more and more organizations throughout January. In fact, you can still register to be an exhibitor at the conference until the 19th of January. Muốn đâu giờ khối này giờ bỏ một cái là một bá tàu đó này nhớ cho tàu cà phê nó muốn đâu cho cái bá là một hai cho cái là một training cho cáiว่าเขาหรือlà một bí là một tuần năng sản xuất mình cả là một kia cho là một bá tàu cho năng của yến chua mua cái chỉ phải mình bị rong kia mua cho sẽ dù là một với tôi volunteer rồi cả món đó cho cái là một trò năng là một volunteer nếu món đó cho chơi đồ này là một cỡ cho hậu lửa lo thế là một thiệt cho internship ấy là thấy nhớ đồ cho lùa nhớ cho hậu lửa rồi Minneapolis Parks lúc sang Minnesota thì lựa chọn tổ chức thế cái này tôi chỉ tao bây giờ HR cho nên hậu lửa cho hậu tôi cỡ cho hay là sẽ hậu lửa cho hậu lửa rồi nó này trong lịch cả有冇一路部什么可以做好？有了冇必要好，一个 career 係做好 green industry 呢？有冇一路部俾到是連佢有冇一路部睇了冇需要好到就是要路Minneapolis City Council 到你家，睇有你家睇了我到嗰度說個了，我哋都需要就 council meeting 你家，佢都kia là kia cho để sẽ giờ chuẩn bị đi cho thế này tôi bom bà lại để kia cho bom bàn gió thế bom bà yêu sĩ tôi tìm sẽ tìm mua yêu sao hậu mèo tôi cởi cho lần đầu giờ nhớ cho họ lúc City Minneapolis để sẽ cho mua cho department là我的去有冇到就窮落嚟trong nhiều dầu thế xử lý mua có ít họ chơi cho lại là một or she play pickleball phần đời mà chỉ cho chậm nhiều dầu sẽ cho lâu là một cỡ tới giả thế有冇一路 fire truck thế有冇一個scavenger hunt còn nó ấy là một ô tô nhất đầu tiên ô tiệt ta nên là một chiếc ta tích khổng lồ hay có nên chiếc nào nè thế nên là món này lúc bây giờ là một chỗ salad và tới họ complete họ sầu nữa nên một chiếc tàu tích khổng lồ gì nhất cho họ Minneapolis mn.gov /CCC hier bây giờ chỉ用gì tàu giả thế tàu cho cùng hộ nhớ cho họ nó từ thầu lúc hiện nó thế chỉ một chuẩn bị cho nên là một ấy tuần tôi kia là cho nên lúc của tôi kia thì sẽ nên bắt cho tàu đi trả còn đợi thì sau đó thầu lúc ít gì mà thì có chua
Thank you so much, Christine. Christine. I got one more question for you, Christine, before I let you go. I know you're busy this afternoon, so thank you for coming on air. What are some of the workshops that people who will be attending the conference will have the opportunity to attend? Cho kế sĩ,做律师, thả thiên, sĩ cho chú ý, cái nhau lu conference này, workshop này, cho你几个等在有报叫我给是他的么都省对的好对个他们去黑了呗，叫你几个等在我得个找个呗。Yeah, thank you, Michael. Our morning workshops are going to include latest news and resources on immigration, your rights as a renter, first aid lessons, funding opportunities for community projects like the Partnership Engagement Fund that my colleague will talk more about. We can learn about the city council and protecting the environment. And then finally, we're going to have an afternoon community dialogue about public health. And we'll ask you to share your health experiences and stories, and our health department will use your feedback as part of their community health assessment that guides their programs and services for the next 5 years. Again, you can register at minneapolismn.gov/CCC, or you can do it in person when you get to the conference on Saturday, February 8th. Thank you. Tôi giả sân cho workshop giả mua xử lý nó, giờ biết cho sở sự sẽ chấp lời thiết họ kể ba chỗ là hay cho immigration, hay cho chạy có mua sự thổ giờ có ít tôi nên xấu và xấu chế, khi cho first aid, giờ mua cái ba nhẹ chỉ là một chỗ cho community project, xử lý partnership engagement fund, thì tụi này của họ liên cho nó mà lên là một điểm tí tàu cho đó, là một cái gì cho lúc city council thiết cái ba thì thái lưu environment để chỉ ta nên là sư thuộc sau nữa từ thời gian ta su nữa thì bị yếu mà cái chỉ chùa lu là một hai cho cái nó cá hồ cho cho là mình biết xem bây giờ hai cái này tôi biết cho đây cái nó cá hồ này tàu tàu chơi sĩ tàu này là biết cho mấy cái đây đã nên bây lu tuột xa là bây lu department hay cho cái nó cá hồ này có sĩ đây lu này muốn cho là một hai kia nó là với họ kể được bé là một cái con chuột cho cái nó cái hỗ trợ họ dễ dàng là有理解的bây giờ mới cho là một sĩ mới đây cũng cũng mà nói cho là một cho họ lại cho programming thế thì cái bắt chơi nó là một trò trí xong là tận đây nó cho hai khi đó nó nên mới chuẩn bị lại cho the Minneapolis MN.gov /CCC cái này tôi chuẩn bị là hôm nay tôi là lúc conference là đầu tiên Thank you so much, Christine, for taking time out of your busy schedule to join us among Radio WIXK. Thank you so much. We will take a short break, about 5 minutes, and we'll be right back with Ariah on the Partnership Engagement Fund. So folks, don't go anywhere. Christine play up in Israel, short up it, Ariah, Partnership Engagement Fund. It's other mom with you. Your tongue dream on your shoulder, you chase so you form long your word. For your low low chân đơn đủ chu, mi sợi wa trái tu chi tao can. Sa cho ma tia yo rong shi lu, sa yo to ta yo so đi chu, yo xin đơn điên đơn. Sa cho ma wa đâu your dear your dear
人要走到相拥的人，走路正在经过经过那漫漫这件事情，我的生活，每个日子只要过着，就要走到这三次。那种上的这也是一个能查就毛的出就要到话到这可能 WIXK 一直就送好 program 找龙中 Minneapolis 和龙中 Minneapolis 那我从设备你或是他找 Community Connections Conference 奥盘能够去找上了路奥林度问题一路 Saturday 你要到 Minneapolis Convention Center 不打必须谈到过一度我 colleagues 了一度我和领导过你好比如什么干 OK 和 Christine 呢我找你叫我鸟记那必须谈找路到叫你叫你都鸟多因为中午毛着那那么叫 workshop 里不打 Christine 还我叫给你找你那主你好龙中 Minneapolis 去保主义去他早点有八的路中 Minneapolis 个老天个容高天哈要一个球鸟我伢生了容家那团你这个等下把弄的要 Saturday 路晚上路 all into 第一鸟着好 Minneapolis Convention Center 你要到这个其他体验都唔讲的，叫个 family 多等到人到这能多，叫都叫技术的多了，还要用呢，可能到你叫你自备是谈到，这样子做，弄中 Minneapolis 好 partnership engagement fund，半年了我还做给需要啊，讲对，我后来我见到弄中 Minneapolis，那么只靠弄中 Minneapolis 点就给讲那家好户，人生靠弄中 Minneapolis 就中家，就是谈到都朋友我 Ariah。What is the Partnership Engagement Fund and how is it involved in the Community Connections Conference? Please help us understand it. Yeah, Community, Lundong Minneapolis Partnership Engagement Fund. Yeah, that's it. 你好，一路我就出到好天，你莫要到好路 Community Connections Conference，那头路奥里第一，要到 Lundong Minneapolis，要那去，好谈的边也这个等人家说会就那多了。Great question, Michael. Partnership Engagement Fund is started as a way to get funding to community groups and neighborhood engagement for neighborhood engagement, for connecting with residents, with one another, and providing them with support and resources around issues that are important to your community. It helps build relationships. The partnership is it helps build relationships between the neighborhood organizations and the community groups that receive funding. We have a real specific focus on engaging Black, Indigenous, and communities of color. We want to focus on youth and renters. These are all groups that have historically been marginalized by the city government, or not treated well sometimes. And the goal of this funding is to support efforts in the community that are really helping Minneapolis become a thriving city. The fund started in 2021, so this is our fourth year of funding, and this year is our second full year of funding. We have $1 million that will be invested in about 40 projects. Each project can receive up to $25,000. So that is what the fund is, and the applications are open to apply today. Trong cái bài có có yếu khẩu lưỡi rong nông cơ kia đó. Partnership engagement fund nó là biết phí nó là do phí là một mua như thế là một bát đồ cho bát thôi nhất đồ chẳng hay là một qua đây project là một mua cái sĩ chuẩn cho đồ chẳng nhất đồ lúc rồi là gọi là sĩ cho rong cho đồ lúc rồi thế họ cái cho đồ cho neighborhood organization nó mua cho không biết rồi chứ là một xã hội nó giá ta nó bây là một bát đồ cho lúa thì đồ cho nó số ba số trị biết xã hội nó thì xã là một bát đồ cho tính này giá ta lo lỡ lỡ chỉ chỉ tao cho chỉ là chỉ ở trong trâu chỉ cho ở trong trâu thế chỉ cho một phần là một trâu thì họ nói với họ là xã hội chắc là một bá là một hai cho đến tờ cỡ mua cái cỡ là một bá cỡ cho nên tí nên được là họ tàu cái bá chỗ tới xí thiết
chị bé họ program nó là bé thầu óc hành ngồi ý lo lại xong thiết lâu đó xong tiếp đó bé một program nó chị như xong thiết óc bé một họ cho vậy nó họ cho full funding nó chị rồi sau bé một ý lan nha bé một cho là một cho cộng họ cho nó community organization họ ý lu cộng họ đó là mua phần là một phần sự là một tàu là như là một thọ tàu năng够起爬là một bá tàu cho lớn hơn giờ họ bé họ application này khi ta xin nó này là một phiếu tàu đại phong ta xin nó họ này nhà nó sản phẩm gì là này tua thầu này tua được họ không phải xin mà là tua là tàu thêm. Right, I think you touched on it a little bit. My next question to you is, when did the Partnership Engagement Fund start and why? Có thứ thảm gì là thì lu cho bao nhiêu Partnership Engagement Fund này, từ pi lu share từ thế giờ vì lý do họ thì pi mua ba bao nhiêu là cho một ba làm bị thành cho cái chỉ có luôn trong Minneapolis. Yeah, I'll add a little bit. Neighborhood organizations in Minneapolis have been funded for over 30 years. Neighborhood organizations serve a lot of needs in the community, but not everyone was always served by the neighborhood organizations in Minneapolis. So in 2020, in reflecting on the work that the city wanted to support, we recognized that there was a gap. Some of our immigrant communities, including our Southeast Asian communities, were not always being served by the neighborhood organizations. And so the Partnership Engagement Fund really started as a way to make sure that funding could be given directly to organizations and community groups that are helping and serving in communities that aren't always connected to the city or the neighborhoods. And that's the funding started in 2021 and it's been going since. Như cái họ trong học partnership community fund nó vậy bây giờ những bí tôi là để cha bé cho lúc xong là một bác như thế là cho neighborhood organization á từ khi mà họ bé bỏ tàu nó vậy họ nó chỉ là một bác thôi số lên số tuổi mua tí cho tí nên là chỉ tàu giải cái bác là cho neighborhood organization nó thì thôi xong ốp hạ nên gọi là bé thứ là mua cho là một sai chùa vậy xử lý cho nên chỉ tàu tại cái bán nó xử lý cho nên Southeast Asia chỉ bé lúc của họ partnership engagement fund nó bé thề chỉ tàu lúc nó lo gặp mua cho như là một phái gian trải cho cộng hội giờ là một bác cho community nó chỉ muốn chỉ tàu tại cái bán nó thì gọi là thề tàu như là một sĩ tàu thế program là như là một ô tô thiếtเด็กคนนั้นเป็นพี่ตัวโถชงอ้อผ่านงอีหล่อเอยังม้วนโตจะ project ยังม้วนจะละโมว่าโตละโมสิจะเนี่ยเราโต Ariah, how can people get involved for the Partnership Engagement Fund this year? Can you help us understand that? Cho nên thì cái tình trạng như số của chỗ này là điều giờ lên bao nhiêu nó cũng sao là giờ bây lúc còn họ sao apply đó là giờ sao tàu bao nhiêu nó cho là một ba được biết kia họ lựa được ba được biết cho nên nó là yêu lý trả thế là họ yêu giàu lý trả thế thì lấy giàu chưa? Yeah, great question. There are two steps to completing and applying for the Partnership Engagement Fund. The first step is to fill out an interest form by February 19th. The interest form simply lets us know that you are interested in applying for funding and a little bit of information about what you are thinking about applying for so that we can help you and support you in making sure that you complete your application. So by February 19th, you have to complete that form. You can find it online at minneapolismn.gov/partnership-fund, or just Google Partnership Engagement Fund Minneapolis and you should find it. The full application with your project idea is due on March 3rd. So again, February 19th, the interest form, and March 3rd, the full application, which is online in English, but you can also apply in your preferred language through a video proposal where you are asked the questions on video or audio, and we can record that and submit that as your application. We are really encouraging everybody to come out to the Community Connections Conference. We will have a workshop and we will have staff there that can help you complete the interest form if you aren't able to do it online. Mua bé họ có chuột tôi cả là một món nào thôi có chuột nó chỉ họ nói tại sao nó bé khí là một tại sao nó là một số chỗ lo thì mình thấy có chuột nó cái chuột tôi qua nó vấn đề lo thì mình thấy có chuột họ đã họ nói khi tôi béแต่ก็สนใจcho họ bao nhiêu nó có xã họ giờ là một họ được bao nhiêu nó để chỉ con
ตั้งคอยแอปพลิเคชันก็จะตัวตัวกับตาเนาะเจเดี๋ยวจุดตัวกับตาตัวเป๊ะตัวลูกเป๊ะที่มันที่เป๊ะย่อให้เดียก็ชื่อเป้าให้ลูกมงก็ชื่อเป้าให้ลูกอังกฤษvì đã có application đó chỉ nhớ trong đồ kỹ là cho cái chỉ hai đồ kỹ nó chỉ bé mua ít thôi bé hiểu video mua nâng hai lù nông lù là trong đó này cho nên mà đi họ tí nó chỉ lù cho bé mua có video nó coi cho họ nói dữ cho nên họ nhà nó application này mua ở tua cho bé chỉ cho trong hai tia nên nhiều chỗ tôi hiệnตัวเราไปให้แต่ในส่วนเจอคนได้รู้อ๋อหรือวันที่กดจั่วในจงมันช่วยไฟต่อขอ partnership engagement ฟันนี่จะได้มั่งขนาดต่อตัวแต่เขาเว็บไซต์จะได้ตัวช่วยต่อจากขนาดไปยังจิลีเราในตัวแต่เขา conference แต่ลูกก็จะไปอยู่มั่วเนอะในไปมันในตัวที่ต้องเราจะตัวเชียร์ตัวเป้าเกิดตอนgìเราไปตัวนั้นเนอะ Ariah, what kind of project have been submitted or happened before in the Hmong community that related to the partnership engagement and fund? Can you help our listener understand? Yeah, what your program, your project, Hmong community, what they told more ya that you actually talk a bit. Yeah, as you heard, the Partnership Engagement Fund has been around for about 4 years. So here are some of the projects that we've been able to fund in the Hmong community specifically. The Asian American Business Resilience Network, in partnership with the Hawthorne Neighborhood Council, launched a project to address vaccine hesitancy in North Minneapolis. So they did focus groups and culturally sensitive outreach to residents to be able to inform how to tailor vaccination strategies. CAPI USA and the Hmong YouTube partnered with the Neighborhood Council to communicate in the Hmong language about community opportunities, city resources, and other opportunities fostering a more engaged and empowered community, and to create programming about Hmong cultural practices, as well as the importance of civic duty and good citizenship in the community. The Jordan Neighborhood Area Community Council, in partnership with the Hmong 18 Council, conducted some community sharing circles for historically underrepresented communities to encourage neighborhood engagement. And also the Daughters and Sons of Hmong American SGU veterans conducted some monthly community story sharing for historically underrepresented communities, and similarly to be able to share the stories of immigration and trauma and history in the community, in the Hmong community. Ý cho câu hỏi là một câu tiền cho cháu muốn giả ta lo do xử lý Asian American Business Resilience Network là ở khuôn cho Hawthorne Neighborhood Council là một ý cho project là một ba hay cho để vì đi trả là một hay cho năng ấy chỉ cả là một cha cho công chua thì thái cá bó cho North Minneapolis nữa là một cho focus group nhân đỡ thế là một thả cho thế là một tí tôn đó là cho tí năng ấy nhớ trong đỡ là một qua cỡ thì đâu là cỡ là bao giờ thế để dùng đi trả cho vaccine nó cho đến đầu chuyên đi trả tiếp để đi mỗi tôi cho chua là một tí thái nó là trâu lỡ CAPI USA mua là một cho Hawthorne Neighborhood Council thế là họ là một mua cái thản đó hai lúa món là cho dây rồi thế thì cái phát tới đầu lúa rồi nó thì lười giả cái là một cái nâng là một cổng là một bát tàu lúa dây rồi lấy là một chỉ cho program là một bát là một hải kia cho món tây cái chạy rồi thì nó hải cho tới cái hải để mình chỉnh cái lịch là một bát ôi tôi nên sản xuất trong nhất là hồ lúa dây rồi thế là một bát cho năng lượng lực cho hồ sơ là thiết họ Jordan Area Community Council nó là họ là một công ty cho món của gì sẵn là một nhất là họ sẵn Minnesota là một bia cho là một order cũng đó là một bia cho thế là gọi là một cho năng này cho món rồi là tôi cũng gì cho họ nó thế thiệt gọi là xã tôi cũng cho thiết chỉ tại liên là xứ là họ nhớ trong cho được họ Daughters and Sons of Hmong American SGU veterans cho tôi thấy chuyện thầy do lợi nhận lịch sử là do cho cố tác hành thủ là họ là một ấy họ kể sĩ thả số lúc thì là một
kia cho là tây đã nên bịa cho tây đã nên giả tạ là cho cái nên bảo cho thế là một bát chơi cái nên tôi cụ thể rồi cho họ luôn rồi đó. Right. We talked about interest form. When can you help us understand when do people need to complete that? You talked about, I can't remember the exact date. How can people learn more and fill out the interest form? Can you share that with us? Hay cho nên chỉ Yeah. cái tên chào nhung long ta xin nói anh đi. Ô quý ô cái ta cái interest form một trong nu và trong này ya lu all in the vấn đề của chúa là chỉ cái thạc hiểu để sao còn này ya nu thì thế trong này. Yeah, we've tried to make it really easy. So you can pick up the phone right now and text us at 612-321-8649 in any language, and we'll make sure to get back to you with the links and with the information to complete the interest form. You can also visit our website. The interest form is online in multiple languages, and sign up for our newsletter at minneapolismn.gov/partnership-fund. And then you can come to our workshop. If you got your phone, there's also a QR code behind me. I don't remember what's that you can scan. But what we'd really encourage is to come to the Community Connections Conference on February 8th, and you will be able to attend a workshop or talk to staff about applying, filling out the interest form, and finishing your application by March 3rd. So the deadline is February 19th. The best and easiest way to reach out is to text us 612-321-8649, and we can follow up with you there. Họ John sắp lời nó chị nên tàu đợi tôi đâu biết rồi nữa sẽ tôi trâu gì trâu bao chua nè tàu hai lô họ lô tư lỗi như tàu bé mà đi tới tôi đâu này là một kia cho còn nó tàu gì đâu nè đại họ interest form nó này một sai lái thế này một bây tàu cho nhớ cho đờ bây khó nô giờ đờ nhớ cho minneapolismn.gov/partnership-fund họ chỉ tạo lên ở số này tôi cho nó bé lúc họ sao nhớ cho được họ community connection conference tôi thầu lúc ở liên度vấn thi gì này tôi chỉ nó bé tôi bé mà này bán này mỗi đại form nó phiếu và ta thì cái thì họ đây là cái chủ tôi bé rồi lúc ở vì vấn thi của chúa nữa chị khỏi do bị chấp lỡ nó chỉ do này tàu text tôi rồi tôi sẽ tôi ở châu BRE gì châu lâu chùa. All right, great information. Anything else that you would like to mention more to our listener before I let you go? 我做一波这样，我搞开了，我处理呀，我搞啥的，个城市都谈，搞蛮子都变成这个等着我得个做个么。Yeah, I'd really encourage everybody to come to the Community Connection Conference on Saturday, February 8th. It's from 9 a.m. to 4 p.m. You can come anytime during that day. There's a free lunch in the middle of the day, so it's a great opportunity to come. There's performances at the beginning. Another wonderful reason, it's at the Minneapolis Convention Center in downtown Minneapolis on the first floor in Hall E. So everybody should really come to the Community Connections Conference. The website is minneapolismn.gov/CCC. And you can register online. One other thing is we're looking for volunteers. So if that's something, especially bilingual volunteers, if you speak multiple languages, you could be really helpful in helping residents who come to the conference be able to, participate. So volunteers get a free t-shirt. They're really cool. Volunteers can help register guests and greet people and give people directions and keep our lunch running smoothly. That can also be found on our website. And one more thing, if you are an organization, if you do work in the community, we are allowing organizations to table at our event. We'll have over 200, or I think we'll have close to 200 vendors, and the booth space is still available up till tomorrow. So please check out the website. You get a free table and chairs and get to attend the lunch in the event. That's minneapolismn.gov/CCC. And then the last thing I'll mention about the Partnership Engagement Fund is we are also looking for volunteers to evaluate the proposals. So we are looking for English speakers and Hmong speakers. We will have applications in multiple languages. And so we are looking for community members who understand their community well, speak the language, and could give us input on what projects really should be funded by the city of Minneapolis. So we are community driven from start to finish.
for that also, any interest at all, please text us at 612-321-8649. And I hope to see you all at the conference. Chắc phải đó là nên là một cái tôn gì cho họ nói nhất trong the community connections conference cho nó Saturday lúc all đi mà thi gì họ chưa mua sân gió một số độc lỗ một tòa show nhớ trong the Minneapolis Convention Center nhớ hậu downtown đó là sân ý họ ý thì chỉ tại là này tôi chuẩn bị lại trong the Minneapolis mn.gov/ccc lo chỉ là này tôi chuẩn bị cho nó này tôi nó conference cái tàu là như tàu vậy thế ta chỉ nói bên trên thì cho nên là một volunteer giờ tới này bảo ở họ luôn nè giờ bây giờ tàu cái này chứ sáng nè này tôi cũng lấy cho bây lúc conference đó giờ này volunteer giờ này tàu tại lúc chỉ sợ đó cho volunteer giờ ba cho nên cho khoa tôi là chuẩn bị là thế là một giải tỏ là một khi là để sẽ một cái tư thế là một cái thấu nó sưu nữa một tàu rồi nên tôi chuẩn bị lấy cho nó bé khẩu website thế này volunteer nè thế giờ này giờ ít lúc cũng hậu nhớ cho họ nói nên họ xả tua cái tàu ít lúc bu lò nên một sai đồ bé khẩu website nên mua chạy nhiều cho tàu lúc ít thì của chua là một con nữa này tôi chuẩn bị hậu nên chạy bé mà mua lúc trông theo mua khẩu bu tới chỗ này thế nên tôi nhớ cho họ ấy tôi này ở họ exhibit cho họ chỗ này tôi sai cho cho hai chỗ này còn đấy nhớ cho họ Minneapolis mn.gov//ccc thì chỉ ta lên đó là bé có public engagement fund nó bé cho những chị ấy cho nên volunteer là một ba bé là một son rồi sai sửa cho project proposal nên xã tôi đó bé thế chứ sáng là như cho nên hay lụng món nè bây giờ xã tôi trở nên nhất thôi chứ cho nó là một ba bé sai sửa hay để sai cho project từ rồi tôi và bao nhiêu nó là một ba trâu lỡ do nên lấy từ xuân chờ nó chè tàu đợi tua trâu bé ở trâu gì trâu bao chua ở chỉ là một trong là Minneapolis mn.gov/partnership-fund thế ta nó để cho xã hai cái này cho lên cho tôi cùng bé cho tàu bé lúc conference lúc cũng chơi nó thì nhân rồi để tôi nó để những món tàu già cái phải chủ nhân nó này thế nhiều mua application trong này này xã là mỗi tôi volunteer là một ba sai chùa cho proposal nào. Thank you so much, Ariah. Thank you so much, for coming on Hmong Radio WIXK and share information about the Community Engagement Partnership Fund and also the Community Connections Conference with the City of Minneapolis. Ariah, greatly appreciate. Thank you for the awesome work you're doing for everyone and being a good colleagues as well as Bali. What you're doing so to Ariah, the Bali donate to Gong Tia to Tata, Lu Community Connections Conference Tia and the Partnership Engagement Fund to Minneapolis. Rong share donation to lưu rau đó anh chỉ tao cho số của chỗ nào cho donation. Thank you, don't cho cho nhiệt tài chỉ cũng như cho cái tin năng trả số lần số tuổi nhớ số của chỗ nào em muốn làm từ tôi còn bây giờ thằng nó nhiều có thằng cho Ariah nhiệt thằng cho lưu trong Minneapolis bao nhiêu who partnership engagement fund thì chỉ ta lên đó Christine và ta chỉ thằng cho community connections conference lưu conference là do lưu công trình chỉ thằng và ít xong với rồi trong Minneapolis nó thằng nó trực tiếp bị sang chỉ thằng do cho lưu Saturday lưu all in do第一，像我朋友个知那都选择我从多里标志梦的那，黑人在这里讲呢，这个等于讲如何，譬如点上那要 participation is power. Speak out, take action, and grow. 了呀的，几个木工地可能要我一看我们热浪嘿个去说，个了木工地做地的，可能我都个有老板都拢中面呀，plus。Lu Community Connection Conference 那些你多讲那些年纪叫那主要拢中面呀，plus 的有都冇叫 workshop 是做路是到主意了，冇只靠拢中面呀，plus 贴给那家好好给个话梦一拢中面呀，plus 可能也好成正行，啲其他人得咯，你要到好路 conference 啦。Partnership Engagement Fund 半年的有冇叫我们谈的？有18个家都你这个东西一个年的，个路讲好了，个把本人啥到半年了呢？有了家庭到半年了，你家那个几年到话的这趟你都不讲别的，古了人家的好天，像那路 Community Connections Conference 大家要
Gulu department, Pelu department who were neighborhood and community relations department who ya itu nya ho. Bên name to lu wa li na bên plan什么的有巴里呀，也莫那去也得知道当时是啥乎的古了当，我都啥东西招一二背二下，二一背顺招一二背二下。ở ý person nó về hôm mai của ya của họ luôn nhau trong Minneapolis họ luôn department là ya luôn xung quanh họ neighborhood and community relations department để sẽ chụp bây giờ mong lo ya là kami chắc rằng có bên một xuân cho cái nó chụp ba đầu thì tin rằng chắc nó cả họ nhau luôn trong Minneapolis thì thôi cái này sẽ là chỉ cái nó cái nhau trong sinh chỉ đùa lưu niệm được giàu sinh chỉ đùa này sẽ là